Chào bạn, video hôm nay cũng là một tổng hợp từ nhiều câu hỏi của nhiều hội viên. Mình sẽ từ kết cấu đế quốc của Trung Quốc, nói đến kinh tế của họ, cuối cùng nói đến sự đấu tranh nội bộ của họ. Có lẽ có một chút kiểu chi lý và một chút nhạy cảm, cho nên video này sẽ không công chiếu trong tương lai. Hy vọng các bạn thông cảm và bỏ qua. Đầu tiên là có một hội viên hy vọng mình nói về cuốn sách Sự thăng trầm của EST, kỳ thi, chuyên chế, ổn định và kỹ thuật có làm Trung Quốc thành công như thế nào và tại sao chúng sẽ làm họ suy yếu, từ nhà kinh tế Hoàng Á Sinh. Tác giả đang làm thầy giáo ở trường đại học MIT, sinh ra ở Bắc Kinh, sau đó du học ở trường đại học Harvard của nước Mỹ. Cha là một nhà báo nổi tiếng, ông nội là một trong 50 thành viên đầu tiên của Đảng Cộng sản Trung Quốc là Hồng Tam Đại. Bây giờ mình trực tiếp tóm lại nội dung của cuốn sách này cho các bạn nghe. Đó là chế độ kỳ thi của Trung Quốc không hẳn là khoa cử, cũng bao gồm chế độ sát cử trước nhà Tần. Nói chung là khi tuyển dụng quan lại là coi trọng ý thức hệ nhiều hơn kỹ năng thực tế. Vì vậy, làm người Trung Quốc thiếu tư duy mở cửa, luôn luôn bị chi phối bởi một tư tưởng thống nhất. Cũng thiếu thói quen phát triển tổ chức ở địa phương để thăng lên, mà là thích tranh thủ quyền lợi trên quan trọng thông qua năng lực cá nhân. Vì vậy, xã hội Trung Quốc luôn luôn rất mỏng manh, tại vì thiếu các loại tổ chức trung gian, cũng là vì vậy rất ổn định, làm tiền cho chính phủ chuyên chế kiểm soát xã hội. Và lịch sử như vậy có ảnh hưởng tình hình bây giờ của Trung Quốc, đó là vẫn thiếu tư duy mở cửa, cho nên thiếu năng lực sáng tạo kỹ thuật, thả ổn định còn hơn tự do, cho nên chính phủ vẫn chuyên chế. Thật ra mình thấy tác giả nên trực tiếp sử dụng câu nói là coi trọng ý thức hệ, đó là tốt hơn cứ những mệnh chế độ kỳ thi. Tại vì nói chuẩn hơn, chỉ có khoa cử mới là chế độ kỳ thi, đó là xuất hiện sau nhà Tần. Trước nhà Tần, Trung Quốc là sử dụng chế độ sát cử để tuyển dụng quan liêu. Cụ thể là địa phương đề cử người có danh tiếng về luân lý đến trung ân làm quan, đó không phải là chế độ kỳ thi, nhưng mà tác giả vẫn coi nó là một hình thức kỳ thi, tại vì hình thức tuyển dụng này không coi trọng kỹ năng thực tế. Thế theo tiêu chuẩn này, chế độ bầu cử của phương Tây cũng là một hình thức kỳ thi rồi, tại vì cũng là coi trọng ý thức hệ đảng phái nhiều hơn kỹ năng thực tế của người ứng cử. Có lẽ là vì tác giả muốn tạo viết tắt EST, Exam Autocracy Stability Technology, để thu hút sự chú ý, cho nên phải những mệnh kỳ thi. Nếu trực tiếp nói là ý thức hệ thì phải sử dụng ideology, thì sẽ biến thành IAST là tờ ngớ vô nhớ. Dù sao vấn đề là coi trọng ý thức hệ mà không phải là chế độ kỳ thi. Nói đơn giản là vấn đề của Trung Quốc là sử dụng ý thức hệ để thống nhất dân tâm, đó rất tiện cho duy trì sự ổn định của một lãnh thổ khổng lồ, nhưng cũng ngăn cản người Trung Quốc sáng tạo kỹ thuật. Thật ra đó cũng không có gì cao siêu. Trong cuốn sách, tác giả Hoàng Á Sinh không có viết rõ, nhưng khi có truyền thông tiếng Trung phỏng vấn, ông ấy đã chấp nhận rằng, đa số sử gia đều công nhận rằng Trung Quốc luôn luôn là tận dụng ý thức hệ nho giáo tạo nên một xã hội rất ổn định. Cũng có nhắc tới một cuốn sách vào những năm 1980, đó là Thịnh vượng và nguy cơ, bàn luận về kết cấu siêu ổn định của xã hội truyền thống Trung Quốc của tác giả Kim Quan Tảo và Liêu Thanh Phúc. Thật ra hai nhân vật này là thầy giáo của mình rất biết lý thuyết của họ. Dù sao tác giả Hoàng Á Sinh nói ông ấy có sử dụng nhiều dữ liệu hơn để giải thích xã hội siêu ổn định của Trung Quốc một cách tinh tế hơn, và kết luận là ý thức hệ Trung Quốc có hạn chế sức sáng tạo kỹ thuật. Nhưng mà mình không hoàn toàn đồng ý. Có lẽ ông ấy là nhà kinh tế mà không có sự huấn luyện lịch sử đầy đủ. Mình thấy chúng ta phải bao gồm một yếu tố khác, đó là đầu vào từ bên ngoài. Đầu tiên, tại sao Trung Quốc phải coi trọng ý thức hệ? Trong video hồi trước mình đã có nhắc tới rồi, trong thể chế của Đế quốc Trung Hoa có một khuynh hướng nội tại là chủ nghĩa quân quốc. Cụ thể là triều đình sở hữu một đội ngũ quan lại khổng lồ đi huy động xã hội, còn ở địa phương thì thiếu quý tộc hay tập đoàn khác mà có thể ngăn cản việc huy động của chính phủ. Và thể chế như vậy có kiểu tự sát, tại vì chính phủ không biết ức chế khuynh hướng mình là cứ đi huy động xã hội, cuối cùng làm xã hội phá sản và kích thích người dân khởi nghĩa. Đó là vì sao nhà Tần có thể thống nhất thiên hạ nhưng không thể duy trì thiên hạ. Đến nhà Hán, sở dĩ nho giáo trở thành ý thức hệ chính trị chính là vì muốn ức chế khuynh hướng tự sang này. Cụ thể là để sĩ phu kiêm làm quan lại. Trên nguyên tắc, sĩ phu là những người thông thạo kinh điển nho giáo, vì vậy họ cũng bị luân lý nho giáo ảnh hưởng, cho nên có tâm lý trân trọng người dân, không muốn huy động người dân. Không chỉ là vậy, sĩ phu cũng có chức năng duy trì đoàn kết của đế quốc, cụ thể là giáo hóa người dân rằng hoàng đế là đại diện ông trời thống trị thiên hạ, người dân phải trung thủy và yêu mến hoàng đế, giống như con cháu phải hiếu thảo phụng dân bố mẹ. Vì vậy, đó hình thành một kết cấu là người dân nghe theo sự giáo hóa của sĩ phu kiêm làm quan liêu phục vụ hoàng đế đại diện ông trời, tạo nên chính quyền thống nhất. Toàn bộ kết cấu có thể vận hành theo giáo lý của nho giáo, dù Trung Quốc có nhiều lần xảy ra sự thay đổi triều đại và bị ngoại đạo chính phủ, nhưng cuối cùng đều là xây dựng lại kết cấu như vậy,
tức là tầng lớp sĩ phu luôn luôn tồn tại và giáo hóa người dân trung thủy với hoàng đế. Đó là vì sao người ta bảo là kết cấu như vậy là một hệ thống siêu ổn định.